Let's move on anomalies of the gastrointestinal tract and abdominal wall. Just a brief recording of what we have to do in our routine screening, just to check how is the continuity of the wall, and the cordonal insertion is important to notice. The position of the stomach, just inferior to the diaphragm. And you can see the insertion of the cord on the sagittal plane. And of course, to have an idea of the aspect of the bowel, the small and large bowels. With MRI, we'll have the same aspect, but you can see that all the bowel is very, very well visualized, and we are able to differentiate the small bowels. I'm sorry, it's a hard for translation. Sorry. Because I saw that you need a break, so I speed up. Sorry. Sorry. Trên cái mặt cắt ở trong bụng thì mình phải chú ý một số cái điểm. Thứ nhất là phải check cái vị trí của dạ dày, phải ở dưới cái cơ hoành, rồi vị trí của thành bụng, của dây rốn cắm vào thành bụng là cùng một cái vị trí để mà giúp mình có thể xác định cái sự toàn vẹn của thành bụng hay là không. Trên MRI thì mình cũng check lại những cái yếu tố đó. It's okay. Sorry. So the main important benefit of MRI is to be able to visualize the colon in hypersignal T1, as you can see here. Trên MRI thì là một cái phương tiện thì rất là hữu ích để mà xem những cái cấu trúc của đường tiêu hóa, bởi vì cái tín hiệu của cái phân xu ở trong cái ruột á, nó sẽ khác nhau ở cái xung T1 và cái xung T2. Ví dụ như là cái này mình nói thêm tí ha các bạn, tại vì cô nói nhanh quá. Thì ví dụ như là trên T1, trên T2 á, thì các cái chất dịch như là nước tiểu hay là trong cái ruột non á, thì nó sẽ có tín hiệu cao, trong khi trong cái tín hiệu ở ruột già thì nó lại có tín hiệu thấp. Ngược lại trên cái xung T1 thì những cái phân xu ở trong ruột già nó lại có tín hiệu cao, và nhờ đó thì mình có thể phân định được cái tổn thương cũng như là những cái vị trí tổn thương ở trong cái đường tiêu hóa. For example, you can see correctly the position of the rectum related to the position of the bladder. Mình cũng có thể đo được cái khoảng cách từ đoạn trực tràng, nó sẽ cách cái đoạn trực tràng nó sẽ dưới cái bàng quang khoảng 1 cm đến 1,5 cm. So first of all, talk about the atresia. You can see on this picture that we can see atresia at any level on the digestive tract. We can have the esophageal atresia, we can have duodenal atresia, jejunal, until the end of the rectum where we can encounter anorectal atresia. Theo như Loan thấy thì đây là một cái hình rất là hay các anh chị. Thì với cái tổn thương mà teo thực quản á, thì cái đa ối á, rất là thường gặp, khoảng 2/3 các trường hợp, và không có dạ dày thì gặp trong khoảng 1/3 trường hợp. Trong khi cái hẹp tá tràng thì cái đa ối gần như luôn luôn hiện diện, và nó sẽ có cái hình ảnh bóng đôi. Cái bảng này tóm tắt hết các vị trí tắc nghẽn của cái hệ tiêu hóa. Rồi đối với cái hõng tràng, cái hõng tràng thì cái đa ối thì ít gặp hơn, nhưng mà cái giãn các quai ruột lại gặp, là bắt đầu mình sẽ thấy các quai ruột nó sẽ giãn. Còn trong cái đoạn hồi tràng thì đa ối thì rất là hiếm gặp, nhưng mà các quai ruột nó rất là giãn, có những trường hợp mình thấy nó giãn gần như hết tất cả các quai ruột ở trong ổ bụng luôn. Riêng cái mà hẹp cái hậu môn trực tràng thì đa ối không bao giờ thấy, nước ối lúc nào cũng bình thường, và cái giãn các quai ruột thì cũng lại hiếm thấy.
Cho nên cái mặt hẹp cái ống hậu môn trực tràng á, có nhiều khi mình sẽ bỏ sót. Concerning the esophageal atresia, the only type that we are able to diagnose prenatally will be the anomaly where the esophagus has no fistulae, so there's some liquid inside this part of the esophagus, and it draws a cul-de-sac, a pouch, an esophageal pouch, as you can see on those drawers. Thì đây là các cái thể của cái hẹp thực quản, thì nó có 5 tiếp. Thì cái tiếp hay gặp nhất là cái hình chính giữa, cái tiếp thứ 3 đó là gặp ở trong 88% các trường hợp. Thì nó sẽ có sự gián đoạn của thực quản ở một đoạn, và cái phần trên nó sẽ tạo thành một cái túi bịch. Nó làm cái pouch. Còn cái đoạn thực quản ở dưới nó sẽ dò với lại cái khí phế quản. Cho nên trong cái trường hợp này có thể là mình sẽ không nó vẫn có thể có dạ dày. So what we have to bear in mind when we suspect an esophageal atresia, we have to look for other anomalies, bone anomalies, kidney anomalies. Và trong cái hẹp thực quản là mình phải luôn luôn kiểm tra những cái cơ quan khác, vì nó có thể đi kèm theo những cái dị tật khác, ví dụ như là của thận hay là của cột sống, rất là thường hay đi kèm. On this figure you can see the regurgitation of the fetus due to the esophageal atresia, and with the Doppler you can see the flux just inside the amniotic fluid to illustrate those regurgitation. Đây là một cái trường hợp hẹp thực quản mà mình sử dụng cái Doppler, mình để ngay cái miệng thai nhi, ngay cái thời điểm mà thai nhi nó nuốt á, thì sau cái hành động mà nó nuốt vào á, là nó sẽ có một cái dòng trào ngược phục ra, là vì cái lượng dịch nuốt vào nó không có cái đường để nó đi xuống, cho nên nó sẽ trào ngược trở ra. So when you suspect an polyhydramnios with an esophageal atresia, just check the stomach and the, khi nào thì mình sẽ nghi ngờ một cái hẹp thực quản. The aspect of the stomach and look for a linear structure just before the spina. Mình sẽ nhìn vào cái cấu trúc của cái thực quản này, nó sẽ có 4 cái lớp, 4 cái đường, hai cái lớp thuộc về cái thành trước thực quản và 2 cái lớp thuộc thành sau thực quản. And sometimes you have to wait, then the fetus is swallowing during your scan, and with this this swallowing you can see that there's a pouch sign with the dilatation of the esophagus. Mình sẽ chờ đợi trong cái lúc mà mình siêu âm 2D, mình sẽ chờ đợi khi mà cái thai nhi nó nuốt một cái lượng dịch vào, và mình sẽ thấy cái dấu hiệu cái túi bịch. Another example of dilatation of esophageal. As you can see here, the level of the vertebra is often the second or third thoracic vertebrae, and you can see then with MRI if thì cái dấu hiệu một cái dấu hiệu gọi là dấu hiệu gián tiếp của cái hẹp thực quản, mà cái dạng mặt gián đoạn một đoạn thực quản á, là nó có một cái dấu rất là dấu hiệu gián tiếp nhưng mà rất là đặc hiệu. Nói thêm một tí ha các bạn ha, là vì á, nó gián đoạn một cái đoạn thực quản, mà thực quản á, thì nằm ngay sau của cái khí quản, cho nên khi nó bị mất một đoạn như vậy á, thì cái thành sau của khí quản nó sẽ thòng xuống, nó thòng về phía sau, nó tạo thành một cái gọi là cái dấu ấn khí quản. So here you have example of this pouch sign, typical in with MRI, and it will be the same thing. You will search for other malformation that can be included in the Bacter Association syndrome. Thì trên MRI mình sẽ thấy cái dấu hiệu cái túi bịch rõ ràng hơn. Và đối với những cái trường hợp mà mình thấy là mình nghi ngờ là hẹp thực quản rồi, mình phải xác định là nó đơn độc hay là nó có bất thường gì đi kèm. Và
những cái vấn đề mà mình cần phải check á, là để ý đến những cái bất thường như là trong cái vác tail là bất thường về cột sống nè, của hậu môn nè, không có hậu môn nè, bất thường tim, bất thường khí quản thực quản có đường giò, rồi teo thực quản, bất thường thận và bất thường chi. Thì trong cái teo thực quản nó hay có những cái bất thường đó, mình phải đi tìm. Then you have the duodenal atresia, and it is this typical double bulbal aspect, as you can see on the movie here. Bây giờ mình chuyển sang những cái teo của ruột. Here, you have the double bulbal aspect, and you have to think about Down syndrome. It is the first reflex that you have. Cái hẹp tá tràng á, rất là thường hay liên quan đến bất thường nhiễm sắc thể, mà đặc biệt là cái hội chứng Down. After you'll have the jejunal occlusion, and you can see that duodenal and jejunal occlusion provides a polyhydramnios. Đây là nói tới cái phần tắc của hõng tràng. Whereas ileal occlusion do not provide any hydramnios because there's no liquid which is stuck inside the abdomen. Thì cái tắc hõng tràng này có thể là nó không có đa ối, bởi vì cái dịch nó đã được chứa ở trong một cái đoạn ruột dài rồi. So here you have this movie, and the principal information that the surgeon requires when you diagnose a bowel atresia is to know what is the digestive tract will remain correctly in this abdomen. And it is why MRI could be useful for that information. Thì mình cần phải theo cái yêu cầu của phẫu thuật là mình phải coi cái sự chuyển động của cái ruột á, thì trên cái MRI á, thì sẽ cung cấp cái thông tin này rất là hữu ích. Here you have the example of a jejunal occlusion where you can see this dilated bowel. Trên MRI mình thấy các quai ruột giãn rất là lớn. And with cine MRI, it's easier to see how is the remaining bowel, the downstream poststenosis segment just after the occlusion. Trên MRI mình còn xác định được cái đoạn ruột mà không có bị tổn thương, cái đoạn ruột mà còn bình thường được là ở cái vị trí nào? Ở phía sau cái chỗ tắc nghẽn. As the T1 sequence will be useful because if you don't see correctly the rectum, you can suppose that there is perhaps cystic fibrosis or multiple atresia. Trên cái đoạn đại tràng á, mình còn có thể thấy được rõ ràng nhờ cái phân xu nó tích tụ ở trong lòng đại tràng. Thì trong cái hình ở phía bên trái mình thấy cái đại tràng của nó có những cái chỗ teo nhỏ, nhiều cái chỗ teo nhỏ đó, trong cái thường hay gặp ở trong bệnh cystic fibrosis. You can have distal atresia, I mean anorectal malformation. Bây giờ mình chuyển sang những cái bất thường của hậu môn trực tràng. And the thing that we have to be aware it's about the cloaca, and for that I propose to you to check systematically, and Professor Salomon showed us in the live scan this morning, the perianal muscular complex, as you can see here, which means that normally you can rule out a cloaca. Thì khi mà mình siêu âm thường quy á, là mình luôn luôn phải kiểm tra cái vùng hậu môn. Giống như hồi sáng á, làm live demo là thầy đã biểu diễn cho chúng ta coi, lúc nào nó kiểm tra cái vùng đó. Và ở cái vị trí mà mình kiểm tra cái vị trí hậu môn, mình sẽ để ý tới hai thành phần. Là cái vùng eco kém mà bao quanh cái cấu trúc eco kém xung quanh, đó chính là cái vùng cơ thắt của hậu môn, và cái vùng eco dày là cái niêm mạc của hậu môn. Here the example of the absence of perianal muscular complex. Cái hình cô đang chỉ là mình không có còn thấy cái phức hợp mà
echo kém, rồi bao cái vùng echo dày nữa, là cái trường hợp này là một cái trường hợp mà không có cái lớp, cái vùng cơ thắt của hậu môn. And in front of this anomaly, you can suspect anorectal malformation, and the worst form is the cloaca. Cái điều đó làm cho mình nghi ngờ là nó không có hậu môn. Cloaca with common canal, which is unique between the three organs. Nên đây là cái bất thường ổ nhớp, là 3 cái đường vừa hậu môn, vừa sinh dục và đường niệu á, nó cùng đổ vào trong một cái ống. Here an example of hydrocolpos in a female fetus. Here it was supposed to be a septate bladder, but it was a hydrocolpos due to a septum in the vagina, as you can see here, with a uterohydronephosis. Đây là một cái hình ảnh mình thấy có hydrocolpos, là một cái ứ dịch âm đạo với một cái vách ở chính giữa, chia cái khối đó làm 2 cái phần tương đương nhau, là một cái ứ dịch âm đạo và cái bàng quang. Thì ở trên mình kiểm tra lên phía trên thì mình thấy 2 cái bể thận cũng rất là giãn. And we published 2 years ago the interest of MRI to precise the diagnosis of cloaca, and here the example of this hydrocolpos. You see that the rectum is not at the good place. Thì cách đây 2 năm thì cô cùng các đồng nghiệp đã post một cái trường hợp, cái trường hợp về ứ dịch âm đạo, về một cái trường hợp bất thường của ổ nhớp. Thì trong đó trên MRI cũng thấy một cái cấu trúc dạng dịch có vách, và trên một cái chuỗi xung khác thì thấy rõ cái hình ảnh của cái đường tiêu hóa nó bị gián đoạn, nó bị đang trên đường đi thì nó gián đoạn. And when you suppose the cloaca, you have to check the cona medullaris and check the integrity of the sacrum. Và đối với những cái bất thường ổ nhớp á, thì mình phải nhớ là phải luôn luôn check cái vùng cột sống. And the possibility cùng cột. Sorry. And the possibility of other associated malformations. Bởi vì nó có liên quan đến những cái bất thường mà cô vừa mới chiếu trong cái slide đó. Another situation is the hyperechogenic bowels. So to diagnose, you have to lower the gain of the ultrasound to switch off the harmonics, and to be able to recognize this hyperechoic aspect compared to the signal of the bones. Bây giờ chuyển sang cái phần ruột echo dày, thì nhớ là luôn luôn mình phải chỉnh ở cái chế độ gain phải thật là thấp, tắt cái chế độ harmonic, và cẩn thận đối với những cái đầu dò mới, nhiều khi nó sẽ gây cái phản âm echo dày mà không phải là thực chất. Và luôn luôn sẽ so cái phản âm của cái thành ruột á, cái echo dày của thành ruột so với lại cái phản âm của xương. When you have this aspect, you have to suspect 5 etiologies, possible bleeding, but most of all the infections, the CMV, the cystic fibrosis, of course, chromosomal anomalies and IUGR. Đối với mình gặp một cái trường hợp mà có ruột echo dày á, là mình phải chú ý đến những vấn đề sau. Thứ nhất là chảy máu, xuất huyết nè, rồi những cái nhiễm trùng, nhất là nhiễm trùng CMV bào thai, và cái bệnh cystic fibrosis cũng rất là hay gặp ruột echo dày, hoặc là những cái bất thường nhiễm sắc thể, và cuối cùng là thai chậm tăng trưởng trong tử cung. Here an example of cystic fibrosis with this dilated bowel and hyperechoic aspect. Trên cái hình vừa rồi cô vừa chỉ là một cái bệnh cystic fibrosis với cái quai ruột giãn lớn và thành ruột có dạng echo dày. Here an example of hyperechoic bowel in severe IUGR. Rồi nếu mình nhìn thấy những cái thành phần vôi hóa ở trong cái chất dịch trong lòng ruột á, thì coi chừng nó có liên quan đến một cái thai chậm tăng trưởng trong tử cung. Other situation, the duplication and
when you encounter duplication, you have to know that it's more frequent in small bowel than large bowel. Cái nang ruột đôi á thì nó sẽ gặp thường hơn ở cái ruột non hơn là gặp ở ruột già. The most reliable sign is to see this striated and movable aspect of the duplication structure. Thì cái nang ruột đôi này mình thấy là một cái cấu trúc dạng nang và nó có những cái nó di chuyển động, nó chuyển động dạng nang mà lại chuyển động mà lại nó có những cái phần sọc, những cái sọc. But the prognosis is often very good for those failures. Thì nó có tiên lượng rất là tốt. So let's move to abdominal and wall defect. Chuyển sang cái phần là khiếm khuyết của thành bụng. We have two main situations which are completely different. We have the gastroschisis and we have the exomphalos. Thì phân biệt giữa hai cái dạng này á là cái thoát vị rốn á, nó sẽ có hai dạng là khiếm khuyết thành bụng thì có cái thoát vị rốn và cái hở thành bụng. Thì phân biệt là cái thoát vị rốn là cái thành phần ở trong ổ bụng nó chui ra ngoài thành bụng qua một cái khiếm khuyết của thành bụng nhưng mà nó lại chứa trong cái phúc mạc, chui vào trong cái cuốn rốn. Nó vẫn được bao bởi cái phúc mạc rồi chui vào trong dây của cuốn rốn. So the exomphalos is surrounded by peritoneum with the cordon insertion just inside those sac. And the gastroschisis, where the bowel is completely free, floating inside the amniotic fluid, and the insertion is just closed the cordonal here insertion. Thì trong cái hở thành bụng á, thì là cái cơ quan thoát vị thường là ruột á, nó sẽ đi qua cái lỗ thoát vị đi ra ngoài và không có cái phúc mạc đi theo, và nó ở cạnh bên của cái cuốn rốn chứ không phải là nằm trong cái cuốn rốn như cái trường hợp thoát vị rốn. Gastroschisis involves the small but also a large bowel column sometimes. And omphalocele, it is just a midline supraumbilical wall defect, and sometimes it contains bowel and liver. Thì trong cái hở thành bụng á, thì thường á, là ruột non nó thoát ra, rất là hiếm gặp cái trường hợp là có ruột già nó thoát ra. Trong khi cái thoát vị rốn thì nó có cả ruột và một số các trường hợp là nó có nội tạng đi ra ngoài nữa. Concerning the gastroschisis, it is often related to a maternal young age with alcohol risk, intoxication risk, and nulliparity. It encounters in the young woman. Thì cái hở thành bụng có những yếu tố nguy cơ là người mẹ trẻ tuổi, đa sản, uống rượu, hút thuốc lá, hay dùng những cái kháng viêm non-steroid hoặc là bị nhiễm những cái chất độc. Và cô nhấn mạnh là gặp ở người phụ nữ trẻ tuổi. There's no associated malformation. It is the most frequent situation, but the prognosis is mostly due to the damage of the bowel floating inside the amniotic fluid. Thì cái thở thành bụng thường là nó sẽ gây viêm cái thành ruột, nó sẽ gây tổn thương cho cái ruột do cái ruột nó bị nhúng một thời gian dài ở trong cái môi trường nước ối. We can pick up this diagnosis in the first trimester, and you have a picture here where you can see some digestive tract outside the fetus. Có thể chẩn đoán được cái hở thành bụng ngay từ quý 1 của thai kỳ, sẽ thấy được một cái vùng ruột nó thoát ra ngoài. You can have this type of gastroschisis, and when the wall is hyperechoic like that, it's not a so good prognosis. Chúng ta có thể thấy được cái ruột nó tự do ở trong nước ối với cái thành ruột có dạng echo dày như vậy. You can have a dilatation of the different bowels outside the fetus, but
the main prognosis index is due to the dilatation inside the abdomen. It is this structure, this dilatation inside the abdomen, which remains the best prognosis index. Cái này mình thấy cô nói cái này rất là hay nè các anh chị ha. Tại là mình có thể thấy trong một cái hở thành bụng á, thì ruột á, nó thoát ra ngoài, cộng với có thể nó sẽ giãn các quai ruột mà nó nằm trôi nổi ở trong nước ối đó. Nhưng mà cái điều mà chính yếu quan trọng là mình phải chú ý những cái quai ruột ở trong ổ bụng của thai nhi, những cái còn lại. Nếu như mà nó bị giãn lớn thì đó là một cái dấu hiệu mà mình phải nghi ngờ rằng nó có kèm theo một cái teo ruột. The exomphalus is totally different because it is quite the opposite. There's a lot of associations, 30% of the associations of other anomalies, CHD, other syndromes, and 30% of chromosomal anomalies. Thì cái hở thành bụng thì có thể là nó chỉ là đơn độc, trong khi khác với lại hở thành bụng á, là cái thoát vị rốn á, thì là nó hay liên quan đến những cái bất thường kèm theo. Ví dụ như 30% là có kèm với bệnh tim bẩm sinh và các hội chứng, và 30% là có bất thường nhiễm sắc thể. So when you see an exomphalus, you have to screen very consciously the entire fetus in order to see other malformation, genitourinary, gastrointestinal, cardiac, but also central nervous system. Bởi vậy cho nên mình phải luôn luôn đi tìm kiếm những cái dấu hiệu có thể có liên quan như là của tim, của tiêu hóa, hệ niệu dục, nhiễm sắc thể, cơ xương khớp và hệ thần kinh trung ương. And you can see that the prognosis is mostly related to those associated anomalies and the severity of the associated anomalies and of the type of exomphalus, I mean the giant exomphalus. Thì cái tiên lượng của cái thoát vị rốn phụ thuộc vào hai yếu tố. Thứ nhất là phụ thuộc vào những cái bất thường kèm theo của khối thoát vị rốn. Thứ hai là liên quan đến cái khối thoát vị đó nó to hay nhỏ để mà người ta có thể phẫu thuật được hay không. You can see as laparoschisis this type of anomaly since the first trimester, but just remind us that you can have a quasi-physiologic exomphalus at the first trimester. It is just umbilical hernia which disappear after, but you can see it was the true exomphalus on this picture. Cái thoát vị rốn cũng có thể phát hiện được ở quý 1 thai kỳ rồi, và trong trường hợp mà nó phát hiện được ở quý 1 thai kỳ với cái thoát vị rốn chỉ chứa ruột thì nó chiếm một cái nó có tiềm tàng một cái tỷ lệ là 30% có bất thường nhiễm sắc thể. Okay, so here an example of physiological umbilical hernia until 11-12 weeks, as you can see here. So you have to follow up the fetus. Nhưng mà phải nhớ rằng là một cái thoát vị rốn sinh lý nó sẽ có thể đến 11 hoặc cho tới 12 tuần. And we can have a wide range of different types of exomphalus. We can have a very small one with an important defect. Thì cái khoảng hở trong cái thoát vị rốn nó có thể rất là thay đổi, thì có thể rất là nhỏ. We can have an important exomphalus with a small defect. Một cái khiếm khuyết nhỏ ở thành bụng thôi, nhưng mà cái khối đó có thể là nhỏ, cái khối thoát vị ra có thể nhỏ, có thể lớn. We can have a very large exomphalus with a large defect. Giống như cái hình này là với một cái khiếm khuyết thì lớn, nhưng mà cái khối thoát vị ra cũng lớn luôn. And sometimes we can find a giant omphalus cell. The definition of giant is that the sac containing an important part of the liver. Trong một số trường hợp thì mình thấy với cái khiếm khuyết lớn á, thì lại thấy một cái khối thoát vị có chứa gan ở trong đó nữa. And the defect is superior to 5 centimeters. Thì nó tới trên 5 cm luôn.
Here another example. So you have to define what kind of percentage is inside of percentage of liver is inside the exomphalos. You have to measure the defect. Cái trường hợp vừa rồi á là cái khiếm khuyết nó thì nhỏ thôi, cái khoảng hở nó nhỏ thôi, nhưng mà cái khối nó trồi ra là cái gan, là cái khối cũng to. Cho nên để mà mình có thể tiên lượng cho em bé sau sinh á, thì mình phải đo vừa cái khoảng hở của cái, không phải chỉ đo cái khối thoát vị thôi, mình phải đo cái khiếm khuyết của cái thành bụng. Here an example of giant exomphalos with a small defect, and you can understand that it will be difficult for the surgeon postnatally to put all this content inside this small abdomen. Đây là một cái trường hợp là cái khiếm khuyết của cái thành bụng thì nhỏ thôi, nhưng mà cái khối thoát vị ra thì lại rất to, và nó lại chứa gan và cái dạ dày ở trong đó nữa. Cho nên đây là một cái trường hợp sẽ rất là khó để mà phẫu thuật sau sinh. And here the advantage of the MRI is to measure the defect more reliably, namely concerning the presence of the umbilical cord. We are more reliable in triplet acquisition with MRI. Trong cái trường hợp mà mình sử dụng MRI để mà mình xem cái thoát vị rốn á, thì mình có thể xác định cái kích thước của nó tốt hơn nữa, và ngoài ra mình còn có thể xác định được cái dây rốn đó nó cắm vào cái vùng đáy của cái khối hay là trên cái vùng đỉnh của cái khối thoát vị. And last but not the least, MRI will help us to assess the size and the volume of the lung, which is a very important prognosis. Will define the prognosis. Ngoài ra là để mà tiên lượng được cái tỷ lệ mà bệnh tật của em bé sau sinh, tỷ lệ em bé nó bị bệnh nặng như thế nào sau sinh, đó là mình còn phải đo cái thể tích phổi còn lại trong cái trường hợp mà nó có thoát vị rốn. And as you can see, by acquisition of 3 plans in MRI, we are capable to define the lung volume compared to the ultrasound, as you can see on this picture. Đó thì như cái hình này á, là mình sẽ xác định, mình thấy rõ cái ranh giới của cái phổi và sử dụng MRI để mà mình đo cái thể tích phổi. Thank you for your attention.